Nếu tới Trung Quốc và bước vào một cửa hàng bán trà hạng sang, có thể bạn sẽ thấy trên kệ là những bánh trà tròn tròn, nhìn qua thì chẳng khác gì mấy miếng chè khô bên mình nén lại. Nhưng người bán lại nói rằng bánh này có giá vài tỷ đồng một cân. Nghe xong thì nhiều người sẽ giật mình, không hiểu là bán trà hay là đang bán đất. Nhưng không, đó chính là trà phổ nhĩ, một trong những loại trà đắt đỏ và đặc biệt nhất trên thế giới, đến từ vùng Vân Nam của Trung Quốc. Một thứ đồ uống mà càng để lâu thì lại càng có giá, thậm chí có thể tăng giá giống như vàng hay là đồ cổ. Nếu phải chọn một con số gây choáng nhất thì đó chắc chắn là giá. Một trong những kỷ lục nổi tiếng là lô trà cổ trước năm 1917, từng được bán đấu giá với mức giá là 13,8 triệu đô la Hồng Kông, tương đương khoảng 1,7 triệu đô la Mỹ, tức là hơn 40 tỷ đồng. Tức là chỉ vài bánh trà nhỏ, mỗi bánh vài trăm gram mà giá trị của nó đã khủng khiếp như thế. Không chỉ vậy, từng có những bánh trà riêng lẻ nặng khoảng 300 gram được bán hơn 70.000 đô, quy đổi mức giá có thể lên đến 5-7 tỷ đồng cho mỗi cân. Và câu chuyện phía sau nó không chỉ là trà, nó là cả một hệ thống. Từ cây trà cổ thụ hàng trăm năm tuổi, thậm chí cả ngàn năm tuổi, đến vi sinh vật sống trong lá trà và những cuộc đấu giá bạc tỷ. Tất cả tạo nên một thứ mà người ta không chỉ uống mà còn sưu tầm. Mà đã sưu tầm thì đắt là tất nhiên rồi. Đầu tiên phải hiểu trà phổ nhĩ là gì. Trà phổ nhĩ nói đơn giản là một loại trà vẫn còn sống. Sống nghĩa là như thế nào? Phần lớn những loại trà trên thế giới như là trà xanh, trà đen, trà ô long, sau khi chế biến xong thì coi như là hoàn thành, hương vị của nó đã hoàn chỉnh. Bạn có thể để 1 năm, 2 năm thì cũng không thay đổi quá nhiều, thậm chí nó còn giảm chất lượng. Nhưng trà phổ nhĩ thì ngược lại. Sau khi được làm xong, nó vẫn tiếp tục biến đổi. Trong lá trà có những vi sinh vật tự nhiên. Khi được bảo quản trong điều kiện phù hợp như là độ ẩm, nhiệt độ, những vi sinh vật này sẽ tiếp tục ăn những hợp chất ở trong lá trà và chuyển hóa chúng thành những chất mới. Nói cách khác, mỗi bánh trà giống như một nhà máy vi sinh mini. Và chính quá trình này khiến trà càng để lâu thì hương vị càng sâu, mùi càng trầm, giá càng cao. Đây chính là lý do người ta ví trà phổ nhĩ như là rượu vang, nhưng thực ra nó còn khó chơi và đắt hơn cả rượu vang. Vậy ai đã phát minh ra phương pháp này? Thì trà phổ nhĩ không phải là sản phẩm của phòng thí nghiệm hay có một cụ tổ nào cả, mà là kết quả của hàng trăm năm tình cờ, thử nghiệm và thích nghi của con người với thiên nhiên. Nó sinh ra từ chính đời sống, từ nhu cầu vận chuyển, bảo quản và sử dụng trà của người xưa. Câu chuyện bắt đầu từ vùng Vân Nam, nơi có những rừng trà cổ thụ mọc tự nhiên. Từ hàng nghìn năm trước, người dân nơi đây đã hái lá trà để uống. Nhưng vấn đề là trà tươi rất khó bảo quản, đặc biệt khi phải vận chuyển đi xa. Và thế là họ nghĩ ra cách làm khô, nén lại thành bánh để dễ mang đi. Những bánh trà này sau đó được vận chuyển theo những tuyến đường buôn bán nổi tiếng, mà sau này người ta gọi là con đường trà ngựa, nối Vân Nam với Tây Tạng và những vùng xa xôi khác. Chính trong quá trình vận chuyển dài ngày đó, có khi kéo dài hàng tháng trời, qua núi cao, sương mù, độ ẩm thay đổi liên tục, thì một điều thú vị đã xảy ra. Những bánh trà không hỏng đi như người ta lo sợ, mà ngược lại, hương vị của chúng lại trở nên đậm đà và tròn vị hơn. Người xưa ban đầu có thể chỉ nghĩ đó là may mắn, nhưng dần dần họ nhận ra, hóa ra trà này càng để lâu lại càng ngon. Và từ một giải pháp chống hỏng, nó dần trở thành một nghệ thuật ủ trà. Cũng có những truyền thuyết dân gian khá thú vị. Một số câu chuyện kể rằng, ngày xưa có những đoàn thương nhân chở trà qua vùng núi, gặp mưa kéo dài, trà bị ẩm. Họ tưởng là mất trắng, tiếc quá, đem ra uống thử, thì lại thấy vị ngon lạ thường khác hẳn trước đó. Từ những sai lầm như vậy, người ta bắt đầu chủ động tạo điều kiện để trà ẩm lên men rồi khô lại, dần dần mới hình thành phương pháp ướp trà như ngày nay. Giờ hãy nói về lý do làm sao nó đắt. Muốn hiểu vì sao trà phổ nhĩ đắt, phải quay về với nơi nó sinh ra, đó là vùng đất Vân Nam. Đây là một tỉnh nằm ở phía tây nam của Trung Quốc, địa hình chủ yếu là núi cao, khí hậu ẩm, nhiều sương mù, cực kỳ lý tưởng cho cây trà phát triển. Đúng như tên gọi của tỉnh này, mây ở phía nam. Nhưng cái đặc biệt không chỉ là khí hậu, mà là tuổi của cây. Ở đây tồn tại những cây trà cổ thụ có tuổi đời hàng chục, hàng trăm, thậm chí là vài trăm năm. Có những cây được truyền lại qua nhiều đời gần như trở thành di sản. Cây trà càng già, lá của nó càng chứa nhiều hợp chất hơn, cấu trúc phức tạp hơn, và khi chế biến ra trà thì hương vị cũng sâu hơn rất nhiều. Chính vì vậy, nguyên liệu làm trà phổ nhĩ cao cấp thường là từ những cây trà cổ thụ như vậy, mà đã là cổ thụ thì sản lượng sẽ thấp, mỗi năm chỉ hái được một lượng rất hạn chế. Nguồn cung ít mà nhu cầu cao nên giá tăng là chuyện tất yếu. Rồi cả quy trình làm trà cũng được người ta thần thánh hóa lên. Sau những tình cờ thì bây giờ người ta cũng đã có hẳn quy trình làm ra trà. Đầu tiên lá trà được hái về, sau đó trải qua những bước như là héo, diệt men, vò, phơi. Đến đây thì khá giống nhiều loại trà khác, nhưng bước quan trọng nhất nằm ở phía sau, đó là lên men.
Đối với phổ nhĩ, lá trà không được xử lý triệt để mà giống như là trà xanh hay là chúng ta hay uống. Thay vào đó, người ta cố tình giữ lại một phần vi sinh vật tự nhiên. Chính những vi sinh vật này tiếp tục hoạt động trong suốt quá trình lưu trữ. Sau đó trà được ép thành bánh, thường là hình tròn và có một cái lỗ ở giữa. Việc ép này không chỉ là cho đẹp mà để giữ độ cố định, dễ vận chuyển và tạo điều kiện cho quá trình lên men diễn ra đều, thế nên cần một cái lỗ ở giữa. Từ lúc đó trở đi, trà bắt đầu bước vào giai đoạn quan trọng nhất, đó là chờ. Không phải là vài ngày đâu mà là vài năm, thậm chí là vài chục năm. Và trong thời gian đó, mỗi bánh trà gần như có một cuộc đời riêng, có bánh phát triển tốt, có bánh bị lỗi, có bánh lại trở thành những hàng hiếm. Hiện nay thì trà phổ nhĩ được chia làm hai loại chính. Loại thứ nhất gọi là phổ nhĩ sống. Đây là dạng gần như là nguyên bản nhất. Trà gần như chưa được lên men nhiều ngay từ đầu. Nó sẽ tiếp tục lên men theo thời gian, có thể kéo dài hàng chục năm. Khi còn trẻ, vị khá chát và hơi gắt, nhưng càng để lâu, vị càng dịu, hậu vị càng sâu, hương càng phức tạp. Loại này giống như đầu tư dài hạn, người chơi trà thường mua về rồi để đó, chờ vài năm, thậm chí là vài chục năm rồi mới uống. Loại thứ hai đó là phổ nhĩ chín. Đây là sản phẩm của một phương pháp lên men tăng tốc được phát triển vào những năm gần đây. Thay vì chờ hàng chục năm, người ta tạo điều kiện để vi sinh vật hoạt động mạnh hơn, rút ngắn quá trình xuống còn vài tháng hoặc vài năm. Kết quả là trà có màu nâu đỏ đậm, vị êm hơn, ít chát hơn, dễ uống hơn. Người mới thì thường thích những cái loại trà chín, còn người chơi lâu năm thì thích trà sống để họ ủ theo ý, theo cách, theo phương thức của mình. Ngoài phổ nhĩ bánh truyền thống còn có một biến thể rất nổi tiếng, đó là phổ nhĩ quýt hay còn gọi là tiểu thanh cam. Tiểu thanh cam thì cũng chỉ là một cách nói cho nó hoa văn thôi. Hiểu đơn giản, đây là sự kết hợp giữa trà phổ nhĩ chín và vỏ quýt khô. Người ta lấy những quả quýt nhỏ, thường từ vùng Tân Hội Quảng Đông, khoét ruột ra, sau đó nhét trà phổ nhĩ vào bên trong, rồi đem phơi hoặc sấy khô. Kết quả là bạn có một quả quýt bên ngoài, nhưng bên trong lại là trà, nhìn rất lạ mắt và cũng rất là thú vị. Vậy tại sao một thứ lá cây khô lại có thể đắt ngang với vàng như vậy? Thì câu trả lời nằm ở sự kết hợp của nhiều yếu tố. Đầu tiên là nguyên liệu hiếm. Trà cổ thụ không phải muốn là có, nó phụ thuộc vào thiên nhiên, vào tuổi cây và vào từng mùa vụ. Thứ hai là thời gian. Một bánh trà hàng chục năm tuổi không thể tạo ra trong ngày một ngày hai, nó là kết quả của hàng chục năm chờ đợi. Và thứ ba là chất lượng không đồng đều. Không phải bánh nào cũng ngon, những bánh đạt đỉnh cao về hương vị sẽ trở thành hàng hiếm. Và cuối cùng là yếu tố thị trường. Trà phổ nhĩ có một khu vực riêng để mua bán, đấu giá và sưu tầm. Có những bánh trà được giữ trong kho hàng chục năm, sau đó mới được mang ra bán đấu giá. Giống như tranh, đồng hồ, giá của nó không chỉ nằm ở công dụng mà còn nằm ở câu chuyện người ta kể ra, vẽ ra ở phía sau. Trà đắt như vậy nên uống trà phổ nhĩ cũng giống như một nghi thức. Người ta dùng ấm tử sa, một loại ấm siêu đắt, tráng ấm, tráng trà rồi mới pha. Nước phải đủ nóng, thời gian ngâm phải chuẩn, rót ra chén nhỏ và nhấp từng ngụm. Vị của nó không bùng đổ ngay, nó đi từ từ, ban đầu hơi chát nhẹ, sau đó là ngọt, rồi đọng lại rất lâu ở trong cổ họng. Và tất nhiên, uống trà phổ nhĩ không phải là để giải khát. Thế thì trà đắt như vậy nó có tốt cho sức khỏe hay không? Tất nhiên là nó tốt cho sức khỏe nhưng phải hiểu cho đúng. Trong trà có nhiều hợp chất chống oxy hóa, có thể hỗ trợ tiêu hóa, giúp giảm mỡ máu ở mức độ nhất định. Một số nghiên cứu còn chỉ ra rằng quá trình lên men tạo ra những chất có lợi cho hệ tim mạch, nhưng nó không phải là thuốc tiên. Uống đúng cách, uống đều đặn thì cũng tốt cho cơ thể. Còn nếu kỳ vọng uống vài chén là giảm cân thần tốc hoặc là có một tác dụng nào đó thì đó quả thật là một sự ảo tưởng quá lớn. Cuối cùng, điều khiến trà phổ nhĩ trở nên đặc biệt, và đặc biệt đấy là đặc biệt đắt, không chỉ nằm ở hương vị mà là ở câu chuyện. Một chiếc lá mọc trên núi cao Vân Nam trải qua hàng chục năm được ép thành một bánh trà nhỏ và rồi trở thành một món đồ có giá trị hàng tỷ đồng. Đó không còn là trà nữa, nó là thời gian, là thiên nhiên, là văn hóa, là thị trường, tất cả gói lại trong một cục trà. Và có lẽ vì thế người ta không chỉ uống nó mà còn giữ nó như một phần của cuộc đời. Nếu thấy câu chuyện này thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.